đã có trà sen ngon, được ướp cầu kỳ, chuẩn vị. Nhưng cách pha trà cho khéo cũng là cả một nghệ thuật. Sai lầm của nhiều người khi pha trà sen là ngâm trà trong ấm. Khi uống mới rót ra chén, khiến vị trà bị nồng hương. Cách pha đúng là phải làm sao khi nâng chén trà lên, chỉ thấy hương thơm của hoa sen nhẹ nhàng, thoang thoảng. Đối với người Hà Nội thì thưởng trà là một nghệ thuật rất công phu, rất tinh tế. Đặc biệt là trà sen, một loại trà ngày xưa chỉ dành cho tầng lớp phong lưu quyền quý thì nghệ thuật thưởng trà càng công phu hơn. Đôi khi chúng ta có trà sen ngon mà chúng ta không biết cách pha thì chúng ta không thể có được một chén trà tương xứng với giá trị của nó. Vì thế người Hà Nội xưa pha trà sen là cả một sự công phu và tinh tế. Chú Trịnh Sâm là vị chú nổi tiếng trong lịch sử phong kiến Việt Nam, cũng là một người rất yêu trà và dành trà. Thì lịch sử đã ghi chép rằng là khi còn ở kinh thành Thăng Long, vào mùa hạ mỗi khi thưởng trà thì ông thường sai người hầu của mình đi ra hồ Tây, chèo thuyền ra những cánh đồng sen, đẩy từng giọt sương đọng trên lá sen lấy nước pha trà. 5 nguyên tắc cơ bản để có một tách trà ngon là nhất nước, nhì trà, thứ ba là cách pha, thứ tư là ấm trà phải đủ tiêu chuẩn, thứ năm là bạn tâm giao cùng thưởng thức. Với những người yêu cái văn hóa và cái thú thưởng trà người Hà Nội thì không thể không nhắc đến trà sen. Tất cả những cái lễ trọng hay là tiếp những vị khách đặc biệt của gia đình thì sự lựa chọn đầu tiên vẫn là trà sen, và đặc biệt là trà sen Đầm Trị Tây Hồ. Thế nhưng mà khi đã có một cái phẩm trà nó tốt như thế rồi thì chúng ta phải quan tâm đến đầu tiên là nguồn nước. Cô hay nói là nước khe chảy núi. Thế nếu mà có những cái nước khe, nước suối và những cái vùng nước lưu thông chảy thường xuyên thì cái đấy là cái ưu tiên đầu tiên nó được lựa chọn như vậy. Còn bây giờ thì có thể là lựa chọn nước mềm hoặc là nước aqua thì là pha được trà ngon. Còn nhiều người cứ nhầm lẫn với la vi thì lại nhiều khoáng quá, phù hợp với việc là pha cà phê mà thôi. Thực tế ra để pha một ấm trà ngon thì phải nói đến là cái nguyên liệu. Sen Đầm Trị Tây Hồ thì đã là một cái phẩm trà mà nó gọi là thượng phẩm trà của người Hà Nội nói riêng và những người yêu trà Việt nói chung. Những người pha trà phải hiểu được hôm nay pha trà gì, và đặc biệt với pha trà hương thì pha như thế nào, đánh thức cái hương nó lên. Đối với người pha trà sen, làm thế nào chúng ta có được một chén trà ngon nhất để dâng với khách? Đầu tiên là chúng ta châm nước sôi vào ấm trà tráng nóng để làm cho ấm nóng lên, đồng thời làm vệ sinh ấm cho sạch. Sau đó thì chúng ta châm một lượng trà vừa đủ vào ấm trà. Chúng ta không nên pha trà đặc quá và không nên pha trà nhạt quá. Bởi vì nếu như pha trà đặc quá thì hương nó sẽ bị nồng và màu sắc nó sẽ bị đỏ. Còn nếu mà pha trà nhạt quá thì không đủ hương và vị để cảm nhận. Chính vì thế cổ nhân mới gọi nghệ thuật pha trà là nghệ thuật của chuẩn mực. Sau khi cho một lượng trà vừa đủ ấm trà thì chúng ta châm nước sôi vào. Chúng ta bao giờ cũng cho nước sôi tràn qua nước ấm. Thứ nhất, để cho những bụi trà thấy nước trôi ra ngoài. Thứ hai, để khi chúng ta đậy nắp ấm thì nước nó sẽ mút chặt cái nắp ấm lại. Nó sẽ tạo thành một dòng nước ở nắp ấm. Và cái dòng nước này sẽ có tác dụng giữ nhiệt và giữ hương ấm trà. Ấm trà rất là kín. Người Hà Nội thì bao giờ cũng ướp trà sen trên cái nền trà Tân Cương của Thái Nguyên. Vì thế khi châm nước sôi vào ấm trà thì bao giờ chúng ta cũng chờ khoảng 3 phút. Vì trong khoảng thời gian 3 phút thì trà sẽ chín. Và trong lúc chờ trà chín, chúng ta sẽ thả toàn bộ chén tống và chén quân vào trong một cái bồn trà và châm nước sôi vào, vừa để làm vệ sinh chén cho sạch, đồng thời làm cho chén trà nóng. Bởi vì một trong những tiêu chuẩn đầu tiên của một chén trà Việt ngon là chén trà phải nóng ở trên tay. Khi mà chúng ta làm vệ sinh chén nóng rồi và trà đã chín, chúng ta sẽ châm trà từ ấm ra chén tống, và từ chén tống chúng ta châm các chén quân, thì các chén trà sẽ rất đều nhau, không có chén nào đậm và sẽ không có chén nào nhạt. Bộ đồ trà cũng rất quan trọng. Đối với cái người mà pha trà sen thì bao giờ chúng ta cũng phải chọn ấm, dành riêng một loại ấm để pha trà sen, không bao giờ chúng ta pha cái ấm đó với các loại trà khác. Với kinh nghiệm của tôi thì tôi hay lựa chọn những cái ấm đất đặc trưng của người Việt. Ấm nào pha trà sen thì mặc định là sẽ pha trà sen. Ấm nào pha trà ướp hoa nhài thì mặc định là cho hoa nhài. Ấm nào mà pha các dòng trà khác thì như thế. Thì thứ nhất là nó không bị tạp vị, nó không bị lẫn vị. Và cuối cùng nữa là gì? Có nước ngon rồi, có trà ngon rồi, có ấm tốt rồi, và phải có bạn hiền thì nó mới tạo nên một cái buổi uống trà ngon được. Thưởng thức trà sen thì bao giờ người Hà Nội xưa cũng thưởng thức
ở trong một không gian thanh tịnh, có thiên nhiên, có tiếng suối chảy, có hòn non bộ, có cây hoa, cây cảnh và tiếng chim hót. Chính cái không gian thanh tịnh ấy nó sẽ làm tâm mình tĩnh lặng, và khi tâm mình tĩnh lặng thì mình mới có thể cảm nhận trọn vẹn được cái hương vị thơm ngon của trà sen. Và khi thưởng thức trà sen thì bao giờ người Hà Nội cũng tập trung toàn bộ tâm ý trong giây phút hiện tại để làm thế nào cảm nhận được từng cái hương thơm, từng cái vị ngọt của trà. Người Hà Nội thưởng trà sen thì không bao giờ uống ực ực, mà bao giờ cũng nhâm nhi từng ngụm nhỏ nhẹ để cảm nhận hết cái hương thơm, cái vị đượm của nó. Không phải ngẫu nhiên, trà sen Tây Hồ đã nâng tầm thành một thức uống quý của người Việt. Có mặt trong những hội nghị quan trọng, được lãnh đạo Đảng, Nhà nước mời tiệc trà nguyên thủ các quốc gia hay khách quý quốc tế. Trong 3 phẩm trà thượng hạng của Việt Nam được sử dụng trong tiệc trà mà Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng mời Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình năm 2023, có trà mạn sen Đầm Trị, Quảng An, Tây Hồ. Dâng trà và dùng trà cũng là một biểu hiện phong độ văn hóa, sự thanh cao, tri âm, tri kỷ. Nghệ nhân Hoàng Anh Sướng nhớ lại kỷ niệm đặc biệt với rất nhiều cảm xúc khi được chọn là người trình diễn buổi dâng trà lên nhà vua Akihito và Hoàng hậu Michiko, Nhật Bản. Tôi trực tiếp dâng mời đến Nhật Hoàng và Hoàng hậu những chén trà sen thơm ngon nhất. Khi dâng mời khách thì bao giờ tôi cũng dâng mời trà khách bằng 2 tay cùng với một nụ cười tươi, theo câu kệ nổi tiếng của thiền sư Viên Chiếu đời Lý ở thế kỷ thứ 11: tặng quân thiên lý viễn, tiếu bả nhất âu trà, tặng người ngàn dặm cách xa, gửi dâng chỉ một chén trà thế thôi. Và cái năng lượng an lành tươi mát ấy của tôi cũng đã truyền đến cho Nhật Hoàng và Hoàng hậu, để rồi khi đón nhận chén trà ấy, Nhật Hoàng và Hoàng hậu cũng đáp lại bằng một nụ cười rất tươi, và ngài cũng chắp tay bút sen. Hoa sen là biểu tượng của một cái thứ hoa cao quý, và vì thế trước khi dâng mời trà khách thì bao giờ tôi cũng cúi đầu chào khách và chắp tay bút sen như thế này, với một cái mong muốn hiến tặng một năng lượng an lành nhất, những điều tốt đẹp nhất đến với vị khách quý của mình. Và buổi tiệc trà đó đã diễn ra trong một không khí rất là thanh tịnh, rất là ấm cúng, rất tươi mát, và để lại cho Nhật Hoàng Hoàng hậu những cái kỷ niệm ấn tượng rất là đẹp. Một kỷ niệm đáng nhớ của nghệ nhân Hoàng Anh Sướng, đó là buổi thiền trà trên đỉnh núi Bàn Cờ, thành phố Đà Nẵng. Buổi thiền trà đó không chỉ nhiều người Việt, mà có lẽ rất nhiều người trên thế giới cùng quan tâm bởi người trải nghiệm là tỷ phú Bill Gates. Đây là một buổi trà đặc biệt bởi vì cái vị khách đó là một tỷ phú nổi tiếng trên thế giới. Và trong cái buổi tiệc trà đó tôi biết ông Bill Gates là một tỷ phú, đương nhiên ông rất bận rộn và chắc chắn ông có nhiều căng thẳng. Vì thế trước khi tổ chức cái buổi trà thì tôi đã mời ông cùng bạn gái của ông ngồi thiền với tôi trong vòng 10 phút. Và trong sự tĩnh lặng như vậy thì giúp cho tâm ông tĩnh lặng để chuẩn bị một tâm thế cho cái buổi thưởng thức trà một cách trọn vẹn. Và trong cái buổi thưởng trà đó tôi cũng mời tỷ phú Bill Gates thưởng thức trà hoa sen ướp trên nền trà Tân Cương của Thái Nguyên. Và cái chén trà ấy nó thơm ngon đến độ khi mà ông Bill Gates cùng người bạn gái của mình đưa chén trà lên mũi để cảm nhận hương thơm của nó, thì họ đã ồ lên rằng là trời ơi, hoa sen thơm quá và tươi mát quá. Và qua cái buổi thưởng trà trọn vẹn như vậy thì tỷ phú Bill Gates đã ngộ ra một điều là đối với Việt Nam thì uống trà nó không chỉ là văn hóa, không chỉ là nghệ thuật, mà nó còn là một phương thức để tu tâm dưỡng tính, để nuôi dưỡng cho tâm của chúng ta an lạc. Và khi tâm của chúng ta an lạc thì chúng ta mới có được một hạnh phúc đích thực. Tinh hoa của đất trời hội tụ cả trong những bông sen bách diệp, một loài hoa kiêu kỳ, quý phái mà tạo hóa ban tặng cho riêng vùng đất Tây Hồ, Hà Nội. Thức uống tinh hoa như tấm lòng của người Hà Nội, mang đầy đủ những nét đẹp văn hóa trong đời sống của người Việt. Có thưởng một chén trà sen mới hiểu thế nào là tinh túy đất trời được kết tinh trong những lá trà ngậm hương sen thơm ngát. Với người Việt thì mình nghĩ rằng ai cũng đã từng uống một ấm trà sen với cả niềm tự hào, văn hóa, bản sắc trong đó. Nhất với người Hà Nội thì mình nghĩ rằng là đó là một món quà mà người Hà Nội luôn luôn lựa chọn để mua tặng khi mà bạn bè trong nước và quốc tế đến với Hà Nội.